tăng vọt ca mắc COVID-19, gần 99.000 F0 tại 63 tỉnh thành. Ngày 1 tháng 3, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 98.762 ca COVID-19, với 66.861 F0 cộng đồng. Các tỉnh thành Hà Nội, Quảng Ninh, Bắc Ninh, các ca mắc mới đều tăng vọt. Tính từ 16 giờ ngày 28 tháng 2 đến 16 giờ ngày 1 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 98.762 ca nhiễm mới, trong đó 19 ca nhập cảnh và 98.743 ca ghi nhận trong nước, tăng 4.367 ca so với ngày trước đó. Tại 63 tỉnh, thành phố, có 66.861 ca trong cộng đồng. Hà Nội tiếp tục đứng đầu cả nước với 13.323 F0, tiếp đó là Quảng Ninh 4.011, Bắc Ninh 3.933, Nghệ An 3.864, Lào Cai 3.398, Hưng Yên 3.393, Sơn La 3.087, Nam Định 3.072, Phú Thọ 2.966, Vĩnh Phúc 2.913, Thái Nguyên 2.788, Hòa Bình 2.574, Lạng Sơn 2.534, Hà Giang 2.444, Hải Dương 2.355, Hải Phòng 2.309, Bắc Giang 2.209, Ninh Bình 2.174, Yên Bái 2.118, Đắk Lắk 2.116, Tuyên Quang 2.063, Thành phố Hồ Chí Minh 2.022, Thái Bình 1.960, Khánh Hòa 1.880, Cao Bằng 1.718, Quảng Bình 1.659, Gia Lai 1.392, Đà Nẵng 1.387, Cà Mau 1.303, Bình Phước 1.291, Điện Biên 1.228, Hà Nam 1.095, Lâm Đồng 1.092, Lai Châu 1.045, Bình Định 995, Bà Rịa, Vũng Tàu 856, Đắk Nông 855, Bình Dương 846, Hà Tĩnh 786, Phú Yên 675, Quảng Trị 524, Tây Ninh 507, Thanh Hóa 493, Bắc Cạn 474, Quảng Nam 392, Quảng Ngãi 381, Bình Thuận 375, Thừa Thiên Huế 319, Bạc Liêu 218, Trà Vinh 198, Kon Tum 196, Bến Tre 193, Đồng Nai 163, Vĩnh Long 162, Cần Thơ 154, Long An 88, Kiên Giang 47, Đồng Tháp 32, Sóc Trăng 32, Ninh Thuận 32, An Giang 21, Tiền Giang 8, Hậu Giang 5. Ngày 1 tháng 3, Sở Y tế Hà Giang đăng ký bổ sung 15.382 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Hà Giang. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Gia Lai tăng 1.392 ca, Thái Nguyên tăng 1.296 ca, Sơn La tăng 984 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 80.898 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.557.629 ca nhiễm, đứng thứ 30 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 36.014 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.550.249 ca, trong đó có 2.477.066 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 536.115, Bình Dương 298.294, Hà Nội 285.273, Đồng Nai 101.399, Tây Ninh 90.932. Về tình hình điều trị, trong ngày có 40.932 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.479.883 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.851 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.119 ca, thở oxy dòng cao HFNC 348 ca, thở máy không xâm lấn 94 ca, thở máy xâm lấn 281 ca, ECMO 9 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 28 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 1 tháng 3 ghi nhận 86 ca tử vong tại Hà Nội 20, Thái Nguyên 6 ca trong 2 ngày, Đà Nẵng 5, Hải Dương 5, Ninh Bình 5, Bình Định 4, Bình Thuận 3, Hà Nam 3, Hà Tĩnh 3 ca trong 2 ngày, Hòa Bình 3, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Bắc Ninh 2, Cao Bằng 2, Gia Lai 2, Kiên Giang 2, Lâm Đồng 2, Nghệ An 2, Quảng Ninh 2, Thanh Hóa 2, Bạc Liêu 1, Cà Mau 1, Đắk Nông 1, Đồng Nai 1, Hà Giang 1,
Lạng Sơn 1, Long An 1, Nam Định 1, Quảng Bình 1, Thành phố Hồ Chí Minh 1, Trà Vinh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 94 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.338 ca, chiếm tỷ lệ 1,1% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 28 tháng 2 có 1.574.507 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 194.970.502.